và rất là vui. Thật ra không chỉ là vui mà còn nhiều cơ hội thưởng thức những trải nghiệm mới trên sông Sài Gòn. Exciting. Teamwork. Crazy. À, chơi hết mình. Mọi người lèo hòa mình vào cái việc trải nghiệm hôm nay. Cảm thấy mọi người vui và hài lòng với cái buổi trải nghiệm ngày hôm nay. Yeah.